Đội hình ra sân của cầu thủ Chiêm Hóa 1 gồm có số 1 Hà Thị Hoa, số 8 Nguyễn Ngân, số 97 Đặng Thị Hà, số 6 Triệu Trường, số 10 Hoàng Tân, số 69 Thủy Tiên, số 28 Lục Thị Mai Phương. Đội hình ra sân của các cầu thủ Yên Sơn gồm có Nguyễn Hào Yên, số 12 Giàng Phi La, số 89 Hoàng Diệu Linh, số 4 Lý Thị Hải Yến, số 10 Lù Thị Hoa, số 84 đội trưởng Lý Thị Thắm. Điều khiển trận đấu này là trọng tài Nông Văn Chuẩn và là trọng tài Nông Văn Hưng. Như vậy là trận đấu của chúng ta đã được bắt đầu. Một quả dứt điểm từ rất xa của Thủy Tiên bên phía Chiêm Hóa 1. Ở trận đấu đầu tiên ngày hôm nay thì các cầu thủ Chiêm Hóa 1 mặc áo vít màu vàng bảo vệ khung thành bên tay trái màn hình. Còn các cầu thủ Yên Sơn mặc trang phục màu đỏ bảo vệ khung thành bên tay phải màn hình. Quả phát bóng lên dành cho cầu thủ nữ Yên Sơn, Nguyễn Hảo Uyên. Và cắt bóng tốt của cầu thủ hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 1. Như vậy là bóng đã chạm tay của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Sẽ là một quả đá phạt ở cự ly rất gần trước khung thành của thủ môn Nguyễn Hảo Uyên. Thủy Tiên đang đứng trước bóng, sút thẳng hay chuyển cho đồng đội Mai Phương. Một bài đá phạt của cầu thủ Chiêm Hóa. Người tiếp bóng cuối cùng là Lục Thị Mai Phương. Tiếp tục là một quả đá phạt góc dành cho cầu thủ Chiêm Hóa 1. Lục Thị Mai Phương đang đứng trước bóng. Và cắt bóng tốt của cầu thủ số 10 bên phía Yên Sơn. Bóng vẫn còn. Thủy Tiên pha đi bóng rất tốt của Thủy Tiên. Hiện tại thời tiết ở trên sân vận động huyện Chiêm Hóa đang có mưa nhỏ, đang có đôi chút ảnh hưởng đến chất lượng chuyên môn của trận đấu ngày hôm nay dành cho cả hai đội. Nguyễn Ngân là cầu thủ đội trưởng bên phía Chiêm Hóa 1. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên nguy hiểm, pha treo bóng rất khó chịu của Thủy Tiên vào trong khung thành của thủ môn Nguyễn Hảo Uyên bên phía Yên Sơn. Trận đấu đầu tiên của chúng ta là trận đấu giữa các cầu thủ nữ Chiêm Hóa 1 và các cầu thủ nữ Yên Sơn trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024, được tường thuật trực tiếp trên các nền tảng của báo Tuyên Quang Online và trên fanpage bóng đá Phủi Chiêm Hóa. Hiện tại trên sân đang có hàng nghìn khán giả đến để xem và cổ vũ cho các cầu thủ nữ của chúng ta. Quay trở lại với trận đấu ngày hôm nay, quả đá biên dành cho Yên Sơn. Nguy hiểm, đường treo bóng rất khó chịu của cầu thủ số 4 bên phía Yên Sơn. Thủ môn của Chiêm Hóa 1 đã phải rất vất vả để đẩy pha bóng vừa rồi. Quả đá phạt góc dành cho Yên Sơn. Nguy hiểm, các cầu thủ Chiêm Hóa 1 đang bọc lót cho nhau là rất tốt. Trọng tài xác định quả đá phạt
dành cho Yên Sơn trong tình huống vừa rồi. Liên tục là những tình huống bóng chết trong ngay hiệp đầu của trận đấu ngày hôm nay. Hải Hiến đang đứng trước bóng. Quả đá phạt có cự ly tương đối gần trước khung thành của thủ môn bên phía Chiêm Hóa 1. Hải Hiến. Hải Hiến. Quả dứt điểm đi trúng hàng rào của thủ môn bên phía Chiêm Hóa 1. Tiếp tục là một quả đá phạt góc dành cho cầu thủ Yên Sơn. Pha cắt bóng tốt của Nguyễn Ngân. Không phải, đó là Lục Thị Hải Phương. Tiếp tục là quả đá phạt góc dành cho Yên Sơn. Rất nhanh các cầu thủ Yên Sơn đang lùi về phòng ngự. Thủy Tiên. Pha chạm treo bóng rất gắt ở khu vực giữa sân của hai đội. Bóng vẫn còn Nguyễn Ngân. Rất hay, pha quả người của Nguyễn Ngân. Thủy Tiên. Đường lên bóng của cầu thủ Chiêm Hóa 1 đang rất mạnh ra. Thủy Tiên. Bóng vẫn còn. Như vậy trọng tài xác định không có lỗi trong tình huống bóng vừa rồi. Pha băng lên vừa rồi là của cầu thủ số 12 Phi La bên phía Yên Sơn. Nỗ lực cứu bóng vừa rồi là của Hải Hiến. Phản công dành cho Chiêm Hóa 1. Mai Phương. Thủy Tiên. Pha vừa của Song Sát bên Chiêm Hóa 1. Vừa rồi là một pha cắt bóng rất tốt của cầu thủ đội trưởng bên phía Yên Sơn, Lý Thị Thắm. Mai Phương. Sân trơn bóng ương đang ảnh hưởng rất lớn đến kỹ thuật của cầu thủ Will. Dứt điểm. Bóng vẫn còn. Liên tiếp là những pha dứt điểm của các cầu thủ Yên Sơn ngay trong nửa đầu hiệp đấu ngày hôm nay của chúng ta. Vừa rồi là pha cắt bóng tốt của Triệu Trường bên phía Chiêm Hóa 1. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Đường chuyền không chính xác dành cho đồng đội của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Sẽ là một quả phát bóng lên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân và Hải Hiến, sức trẻ và kinh nghiệm đang đối đầu với nhau trong trận đấu ngày hôm nay. Nguyễn là một cầu thủ rất dày dặn kinh nghiệm, hiện tại chị đang sinh hoạt tại câu lạc bộ SC Hóa An. Và cắt bóng rất mạnh của Hải Hiến. Bóng vẫn còn. Nguyễn Ngân rất khỏe. Thủy Tiên. Pha qua người rất hay là của Thủy Tiên. Một pha đột phá của Thủy Tiên. Trọng tài nói không trong tình huống vừa rồi. Tiếp tục là một quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Yên Sơn. Trận đấu đầu tiên của chúng ta thế trận đang diễn ra rất mở dành cho cả hai đội. Pha cắt bóng tốt của Triệu Trường. Tiếp tục là quả đá biên dành cho
Chiêm Hóa 1. Triệu Trường đang đứng trước bóng. Các cầu thủ Chiêm Hóa 1 đang bọc lót cho nhau là rất tốt. Liên tiếp là những pha cắt bóng từ xa của Nguyễn Ngân và Triệu Trường. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Lý Thắm. Thủy Tiên rất khỏe. Và tranh chấp bóng và dẫn điểm từ rất xa của Thủy Tiên. Dẫn điểm bóng đi trên con dặm. Các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và các cầu thủ Yên Sơn đang sở hữu cho mình những đôi chân rất khéo léo và sút rất mạnh. Phản công dành cho Yên Sơn. Vừa rồi là một pha phối hợp không thành công của Hải Yến và Thạch Liễu bên phía Yên Sơn. Triệu Trường. Và cắt bóng tốt. Vừa rồi là một pha cắt bóng tốt của Hoàng Diệu Linh bên phía Yên Sơn. Tiếp tục là quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Bóng vẫn còn. Rất khỏe. Chúng ta có thể thấy cầu thủ hậu vệ đội trưởng bên phía Yên Sơn có thể hình và thể lực rất tốt. Không có đồng đội băng lên hỗ trợ trong pha bóng vừa rồi dành cho Yên Sơn. Lục Thị Mai Phương rất hay. Thủy Tiên. Bóng vẫn còn trong sân. Rất khỏe. Vừa rồi một pha nỗ lực cứu bóng của Lưu Thị Hoa bên phía Yên Sơn. Rất hay. Pha xoay sở vừa rồi là của Triệu Trường. Không mấy khó khăn trong pha bóng vừa rồi của thủ môn Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên áp sát rất nhanh. Các cầu thủ Yên Sơn đang pressing tầm cao. Pha phối hợp của Chiêm Hóa 1. Phản công dành cho Yên Sơn. Rất nguy hiểm, rất hiểm. Không vào. Vừa rồi là một pha dứt điểm của cầu thủ số 12 Giang Thị La bên phía Yên Sơn. Bóng đi trúng vào người của thủ môn bên phía Chiêm Hóa 1. Trọng tài xác định có quả đá phạt dành cho Yên Sơn trong tình huống bóng vừa rồi. Cắt bóng tốt dành cho Nguyễn Ngân. Xoay sở bóng ngay. Lục Thị Mai Phương. Thủy Tiên. Stadium. Không vào. Một pha xoay sở và dẫn điểm từ rất xa của Thủy Tiên. Thủ môn Nguyễn Hảo Huyền đã phải bật hết cỡ để đẩy pha bóng vừa rồi. Như vậy Nguyễn Hảo Huyền đang bị đau và đang cần sự chăm sóc của nhân viên y tế. Nguyễn Hảo Huyền là một cầu thủ rất đa năng bên phía Yên Sơn khi em có thể chơi được rất nhiều vị trí trên sân 7. Vừa có thể làm thủ môn và vừa có thể lên đá chính được. Một cầu thủ như Nguyễn Hảo Huyền được thu về bắt ngôn cho thấy các cầu thủ Yên Sơn đang rất nhiều người đá tốt trong giải đấu năm nay. Giải đấu bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Nguy hiểm. Bóng vẫn còn. Hải Yến.
Pha xoay sở của Hải Yến. Người cắt bóng vừa rồi là cầu thủ đội trưởng Nguyễn Ngân bên phía Chiêm Hóa 1. Vừa rồi là một pha bật cao đánh đầu cầu thủ Yên Sơn. Rất tiếc là bóng đi vót sang ngang. Chúng ta đang được theo dõi trận đấu đầu tiên của giải đấu năm nay. Giải đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 giữa Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn. Tỷ số vẫn đang là không đều dành cho hai đội. Tiếp tục là một quả đá phạt góc dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân đang đứng trước bóng. Nguy hiểm. Pha bằng cắt vào vừa rồi đó là Lục Thị Mai Phương của Chiêm Hóa 1. Vẫn là Nguyễn Ngân. Pha cắt bóng tốt của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Tiếp tục sẽ là quả đá phạt góc nữa dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm. Triệu Trương. Không có pha dẫn điểm dành cho Chiêm Hóa 1 dành trong tình huống bóng vừa rồi. Người chạm bóng cuối cùng là Triệu Trương. Rất tiếc bóng đi chơi cầu dọc. Quả ném bóng lên rất cao cho đồng đội của Nguyễn Hồng Yên. Sẽ là quả đá biên dành cho nữ Yên Sơn. Lưu Thị Hoa đang đứng trước bóng. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân. Vừa rồi là một pha nỗ lực tranh chấp bóng của đội trưởng Nguyễn Ngân bên phía Chiêm Hóa 1. Diệu Linh và Mai Phương. Bóng vẫn còn. Mai Phương. Nguy hiểm. Không vào. Vừa rồi là một pha dứt điểm kỹ thuật của Lục Thị Mai Phương. Thủ môn Nguyễn Hạo Biên nói không trong bàn thắng vừa rồi. Tiếp tục một quả đá phạt góc dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên. Triệu Trương. Nguyễn Ngân rất bình tĩnh. Pha phối hợp của các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Vừa rồi là một pha bằng cắt của Lưu Thị Hoa. Tiếp tục sẽ là quả đá phạt góc nữa dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm. Dứt điểm. Liên tiếp là những pha cắt bóng của các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Các cầu thủ nữ Yên Sơn đã có sự thay đổi người. Số 15 Oanh vào sân. Thay ra là Diệu Linh số 89. Pha cắt bóng tốt của cầu thủ hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 1. Quay trở lại với trận đấu ngày hôm nay. Trận đấu giữa các cầu thủ nữ Chiêm Hóa 1 và nữ Yên Sơn. Trận đấu đầu tiên trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Tỷ số vẫn đang tạm thời là không đều dành cho hai đội. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1.
Nguyễn Ngân. Vừa rồi là một pha phòng ngự không thành công của số 10 bên phía Yên Sơn, Lưu Thị Hoa. Rất hay, rất hay. Pha đi bóng khéo léo của cầu thủ mới vào thành người Oanh, số 15 bên phía Yên Sơn, vẫn là Oanh, rất khéo. Vừa rồi là một pha cắt bóng thành công của Nguyễn Ngân, đội trưởng bên phía Chiêm Hóa 1. Sẽ là quả đá biên dành cho Yên Sơn. Oanh đang đứng trước bóng. Pha tranh chấp bóng rất gắt của hai đội, nguy hiểm. Trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên ngang. Sẽ là quả phát bóng dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1, Triệu Trường. Rất nguy hiểm, pha để mất bóng rất nguy hiểm của Triệu Trường. Bóng vẫn còn, Hải Yến. Lục Thị Mai Phương. Pha phá bóng giải vây cho đồng đội của Lục Thị Mai Phương. Nguy hiểm. Vừa rồi là pha đánh đầu của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Rất tiếc là bóng đi trúng vào người của thủ môn Chiêm Hóa 1. Rất hay, nguy hiểm. Tỷ đề tốt dành cho đội trưởng Nguyễn Ngân bên phía Chiêm Hóa 1. Bây giờ là cuộc đối đầu giữa sức trẻ khỏe và kinh nghiệm dành cho cả hai đội. Bóng vẫn còn. Thủy Tiên, đường chuyền tốt dành cho Lục Thị Mai Phương. Phòng ngự tốt dành cho Yên Sơn. Rất tiếc là Thủy Tiên không phải, đó là Lục Thị Mai Phương không thể nhận được đường chuyền của đồng đội trong pha bóng vừa rồi. Quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Yên Sơn. Lý Thị Thắm đang đứng trước bóng. Cầu thủ đội trưởng hậu vệ bên phía Yên Sơn có thể hình và thể lực rất tốt. Tiếp tục là quả đá biên nữa dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Cầu thủ số 15 Oanh mới vào sân, đang đứng trước bóng. Vẫn là Nguyễn Ngân, vẫn là những pha cắt bóng thành công của cầu thủ đội trưởng dày dặn kinh nghiệm bên phía Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm, pha cắt bóng tốt của Nguyễn Ngân. Rất nguy hiểm. Vừa rồi là pha dứt điểm cận thành của cầu thủ số 4 Hải Yến bên phía Yên Sơn. Rất tiếc bóng đi trách cột dọc. Phút thứ 25 của trận đấu, hiệp đấu thứ nhất giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn. Tỷ số vẫn đang là không đều. Trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 được phát sóng trên các nền tảng báo Tuyên Quang Online và trên fanpage bóng đá Phủi Chiêm Hóa. Nguy hiểm. Trọng tài xác định không có lỗi trong tình huống bóng vừa rồi. Tiếp tục là quả đá biên dành cho Yên Sơn. Lưu Thị Hoa đang đứng trước bóng. Pha cắt bóng của Lục Thị Mai Phương. Thủy Tiên, tốc độ rất nhanh của Thủy Tiên. Thủy Tiên không vào. Vừa rồi là một pha mở tốc độ rất cao của Thủy Tiên. Rất tiếc cho Chiêm Hóa 1 là bóng đi trúng vào người của thủ môn Nguyễn Thị Hà Uyên. Nguyễn Thị Hà Uyên đang chơi vẫn rất tập trung trong trận đấu ngày hôm nay.
Càng về cuối hiệp đấu thứ thì trận đấu đang được đẩy lên rất cao. Phát bóng dành cho Yên Sơn. Bóng vẫn còn. Pha xoay sở tốt của Oanh bên phía Yên Sơn. Tốc độ rất cao. Nguy hiểm. Thủ môn bên phía Chiêm Hóa 1 đang chơi rất tập trung trong những pha bóng vừa rồi. Pha phát bóng lên rất cao dành cho đồng đội. Phản công dành cho Chiêm Hóa 1. Triệu Trường. Rất hay. Rất tiếc là trong điều kiện sân trơn bóng ướt thì Lục Thị Mai Phương đã không thể theo kịp đường chuyền vừa rồi của đồng đội. Quả phát bóng lên dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Lục Thị Mai Phương. Bóng vẫn còn. Dứt điểm. Pha dứt điểm từ rất xa của bên phía Chiêm Hóa 1. Rất tiếc là bóng đi không chính xác. Sẽ là quả phát bóng lên dành cho Yên Sơn. Ngoài cái chân dài thì Lục Thị, xin lỗi là Nguyễn Hạo Huyền, có sải tay rất dài. Thường xuyên có những quả ném bóng lên rất cao dành cho đồng đội. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân. Triệu Trường. Pha cắt bóng tốt của Yên Sơn. Phản công dành cho Yên Sơn. Rất hay. Vừa rồi là một pha cắt bóng tốt của Nguyễn Ngân, đội trưởng bên phía Chiêm Hóa 1. Chúng ta có thể thấy bên ngoài sân thì ban huấn luyện, nhất là những vị huấn luyện viên, đang chỉ đạo rất gắt các học trò của mình. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Triệu Trường. Pha cắt bóng tốt của Liễu. Vẫn là một Liễu. Nguy hiểm. Không vào. Vừa rồi là một pha đi bóng và dứt điểm của Thạch Thị Liễu, số 92 bên phía Yên Sơn. Rất tiếc là bóng đi vọt sang ngang. Trọng tài xác định bóng đã chạm vào tay của một cầu thủ bên phía Yên Sơn. Quả đá phạt ở cự ly rất xa trước khung thành của Nguyễn Hạo Huyền. Triệu Trường. Nguy hiểm. Pha treo bóng rất khó chịu của Triệu Trường dành cho đồng đội. Nguyễn Ngân. Rất khỏe. Vừa rồi là một pha băng lên và nỗ lực dứt điểm của Nguyễn Ngân. Hiệp đấu thứ nhất của trận đấu giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn đang trôi về những cuối cùng. Tỷ số vẫn đang tạm thời là không đều cho cả hai đội. Vừa rồi là một pha dứt điểm từ rất xa của Thủy Tiên. Rất tiếc là bóng đi vào sang. Vẫn còn. Bóng ở trong sân. Trọng tài xác định có quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân đang đứng trước bóng. Tiếp là những tình huống cố định dành cho cả hai đội. Rất hay. Như vậy là trọng tài xác định đã có lỗi của các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Quả đá phạt dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Lý Thị Thắm đang đứng trước bóng.
Pha tranh chấp bóng rất gắt của các cầu thủ hai đội. Nguy hiểm, bóng vẫn còn. Hai đội tranh bóng nhau đi. Pha chặn bóng tốt của Lưu Thị Hoa. Nguyễn Ngân và Hải Yến. Chúng ta có thể thấy mặt sân ướt ảnh hưởng rất lớn lên kỹ thuật của các cầu thủ. Nguy hiểm. Rất tiếc là vừa rồi rằng Villa đã không thể nhận được đường chuyền của đồng đội. Đường chuyền của Oanh đang hơi thừa lực so với đà di chuyển của Giang Thị La. Rất hay, Thủy Tiên. Bóng vẫn còn. Nguy hiểm. Giang Thị La. Không gì khó khăn với thủ môn của Chiêm Hóa 1 trong tình huống bóng vừa rồi. Phát bóng lên dành cho Chiêm Hóa 1. Lục Thị Mai Phương rất khỏe. Thủy Tiên. Một pha cắt bóng rất mạnh của cầu thủ bên phía Chiêm Hóa 1. Sẽ là quả đá biên dành cho Yên Sơn. Lý Thị Thắm đang đứng trước bóng. Hiện tại thì ở sân vận động Chiêm Hóa đang rất đông khán giả đến xem và cổ vũ cho hai đội. Pha xoay sở bóng tốt của Thủy Tiên. Rất hay. Bóng vẫn còn. Thủy Tiên. Vừa rồi là một pha nỗ lực dứt điểm tốt của Thủy Tiên. Phản công dành cho Yên Sơn. Nguy hiểm. Các cầu thủ Chiêm Hóa 1 đang bọc lót cho nhau là rất tốt. Rất hay. Phản công dành cho Chiêm Hóa. Bóng vẫn còn. Lục Thị Mai Phương. Thủy Tiên. Xoay sở của Thủy Tiên. Có đến 2 cầu thủ của Yên Sơn đã sát Thủy Tiên. Nguy hiểm. Càng về cuối thì tốc độ của trận đấu được đẩy lên rất cao. Liên tiếp là những pha tấn công của cả hai đội. Nguyễn Hảo Huyền đang phải thay găng tay trong tình huống vừa rồi. Phút thứ 35 của trận đấu giữa cầu thủ Chiêm Hóa 1 và cầu thủ Yên Sơn. Tỷ số vẫn đang là không đều dành cho cả hai đội. Trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Dứt điểm. Như vậy là sẽ có 1 phút bù giờ dành cho một trong trận đấu ngày hôm nay. Nguyễn Hạo Uyên. Thủy Tiên. Rất khỏe. Nguy hiểm. Xuất đầu. Rất tiếc pha dứt điểm vừa rồi, bóng đi chạy con dọc. Một pha lên bóng bất ngờ của các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên. Bóng vẫn còn. Như vậy là trọng tài xác định bóng đã chạm tay của Thủy Tiên trong tình huống em bị trượt chân. Quả đá phạt ở cự ly từ rất xa dành cho Yên Sơn. Lý Thị Thắm đang đứng trước bóng. Cắt bóng tốt của Lục Thị Mai Phương. Phản công dành cho cầu thủ Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên. Vừa rồi là một pha lùi về hỗ trợ của số 15 bên phía Yên Sơn. Lục Thị Mai Phương. Thủy Tiên. Bóng vẫn còn. Có đến 3 cầu thủ Yên Sơn áp sát Thủy Tiên trong tình huống bóng vừa rồi. Lục Thị Mai Phương. Dứt điểm. Vào. Không vào.
Pha dứt điểm từ xa của Lục Thị Mai Phương, bóng đi vọt sang ngang. Như vậy là trọng tài đã thổi còi kết thúc hiệp đấu thứ nhất của trận đấu giữa các cầu thủ Yên Sơn và Chiêm Hóa. Hai đội chuẩn bị, hiệp đấu thứ hai bắt đầu. Như vậy là trọng tài Nông Văn Chuẩn đã thổi còi bắt đầu hiệp 2 của trận đấu giữa các cầu thủ nữ Chiêm Hóa 1 và nữ Yên Sơn. Các cầu thủ đang vào bóng rất nhanh trong ngay những giây phút đầu tiên của hiệp đấu thứ hai. Trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Kết thúc hiệp đấu thứ nhất thì hai đội đang hòa nhau với tỷ số là 0-0. Thủy Tiên pha cắt bóng tốt của cầu thủ đội trưởng bên phía Yên Sơn. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Vẫn là những pha cắt bóng tốt của cầu thủ hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 1. Trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên dọc. Sẽ có quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Yên Sơn. Tiếp tục là quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên nỗ lực cứu bóng vừa rồi là cầu thủ số 12 Giang Phi La bên phía Yên Sơn. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Pha xoay sở rất hay của Thủy Tiên. Nguy hiểm. Rất tiếc Lục Thị Mai Phương đã không thể tiếp được đường chuyền vừa rồi của Thủy Tiên trong pha bóng vừa rồi. Và phát bóng lên rất cao của Nguyễn Hảo Uyên. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân đang đứng trước bóng. Lục Thị Mai Phương rất hay. Pha xoay sở bóng của Thủy Tiên. Bóng vẫn còn. Dứt điểm. Pha dứt điểm vừa rồi vẫn là Thủy Tiên. Rất tiếc cho Thủy Tiên và Chiêm Hóa 1. Bóng đi chân cột dọc. Vẫn là Thủy Tiên. Dứt điểm. Nguy hiểm. Không vào. Pha dứt điểm rất căng của Thủy Tiên. Liên tiếp là những pha dứt điểm của các cầu thủ Chiêm Hóa 1 trong những giây phút đầu tiên của hiệp đấu thứ hai giữa Yên Sơn và Chiêm Hóa 1. Trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang và được phát sóng trên các nền tảng báo Tuyên Quang Online. Vẫn là Thủy Tiên trong pha nỗ lực đi bóng và dứt điểm vừa rồi. Rất tiếc trong điều kiện sân trơn bóng ướt thì Thủy Tiên đưa ra cú dứt điểm bóng đi chân cột dọc. Thủy Tiên rất hay. Pha quả người tốt của Thủy Tiên. Nguy hiểm. Vẫn là Thủy Tiên. Liên tiếp là những pha dứt điểm của các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Bóng vẫn còn. Lục Thị Mai Phương.
sẽ là quả đá phạt góc dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Ở đầu hiệp đấu thứ hai thì các cầu thủ Chiêm Hóa 1 đang dồn ép khá gắt đối thủ của mình. Nguy hiểm. Đội Yên Sơn có sự thay đổi người. Số 4 ra sân, số 89 vào sân. vào cho ông là cho thêm 1-2 ly vào không vào phát lại làm một ngu không vào cái lại không là một ngu Lục Thị Mai Phương quay trở lại với trận đấu ngày hôm nay. Pha xoay sở tốt của Thủy Tiên, dứt điểm. Pha đặt lòng của Thủy Tiên. Rất tiếc là bóng đi chệch cột dọc. Có vẻ như vận may vẫn chưa mỉm cười với Thủy Tiên trong trận đấu ngày hôm nay. Thủy Tiên rất hay, Lục Thị Mai Phương. Vừa rồi là một pha phối hợp rất mạch lạc của cầu thủ Chiêm Hóa. Quả đá phạt góc dành cho cầu thủ Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên. Trong khi các cầu thủ Yên Sơn thay 2 người thì các cầu thủ Chiêm Hóa 1 vẫn chưa thay cầu thủ nào cả. Nguy hiểm. Bóng vẫn còn. Trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên dọc. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa. Đường chuyền rất dài dành cho đồng đội. Bóng vẫn còn. Những pha tranh chấp bóng rất gắt ở khu vực giữa sân dành cho cả hai đội. Đi bóng rất hay của cầu thủ số 10 bên phía Yên Sơn, đó là Lưu Thị Hoa. Chúng ta đang được theo dõi trận đấu thứ nhất giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn. Tỷ số vẫn đang là không đều dành cho hai đội. Trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Trận đấu được phát sóng trên các nền tảng báo online, báo Tuyên Quang Online và trên fanpage bóng đá Phủi Chiêm Hóa. Ngay sau khi trận đấu giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn kết thúc sẽ là trận đấu tiếp theo giữa cuộc đối đầu giữa các cầu thủ Chiêm Hóa. Nguy hiểm. Vẫn là Thủy Tiên. Vẫn là những cú dứt điểm quen thuộc. Vừa rồi là một pha bật lên rất cao đánh đầu của Thủy Tiên. Rất tiếc bóng đi chệch cột dọc. Ngay sau khi trận đấu giữa cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn kết thúc thì sẽ là trận đấu thứ hai. Cuộc đối đầu giữa Chiêm Hóa 2 và các cầu thủ Hàm Yên. Trọng tài xác định bóng đã chạm vào tay của Thủy Tiên trong tình huống vừa rồi. Bóng vẫn còn. Áp sát rất nhanh dành cho hai cầu thủ Yên Sơn. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Dứt điểm. Pha dứt điểm rất nhanh vừa rồi là cầu thủ số 92 Thạch Thị Liễu bên phía Yên Sơn. Sẽ là quả đá phạt góc dành cho Yên Sơn.
Giang Phi La. Quả đá phạt và không chính xác của Giang Phi La trong tình huống vừa rồi. Rất khỏe. Chúng ta có thể thấy cầu thủ mới vào sân bên phía Yên Sơn tranh chấp bóng rất tốt. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Pha cắt bóng tốt của Nguyễn Ngân. Bóng vẫn đang thuộc quyền kiểm soát của các cầu thủ Yên Sơn. Hai đội bóng đang khá loay hoay để tìm đường vào khung thành của đối thủ. Thủy Tiên rất hay. Pha qua người tốt là của Thủy Tiên bên phía Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm! Lộc Thị Mai Vương! Vừa rồi là một pha nỗ lực dứt điểm của Lục Thị Mai Vương bên phía Chiêm Hóa 1. Tỷ số được mở 1-0 dành cho Chiêm Hóa. Khi đang dồn ép tất cả nửa đầu hiệp đấu thứ hai trong trận đấu ngày hôm nay thì các cầu thủ Chiêm Hóa 1 đã có bàn thắng mở tỷ số cho mình. Bàn thắng dành cho cầu thủ Lục Thị Mai Vương. Sau một nỗ lực di chuyển và một đường chuyền sắc sảo của Thủy Tiên. Cắt bóng tốt. Vẫn là những pha cắt bóng tốt của cầu thủ Chiêm Hóa 1. Rất nguy hiểm. Pha che chắn bóng rất kinh nghiệm của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Sẽ là quả đá phạt góc dành cho Chiêm Hóa 1. Rất nguy hiểm. Vẫn là Thủy Tiên trong pha bật cao đánh đầu của mình. Rất tiếc là bóng đi trên cột dọc. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Giang Phi La. Nguy hiểm. Bóng vẫn còn. Thủy Tiên. Vừa rồi là một pha phối hợp của các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Tiếp tục là quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Lục Thị Mai Phương. Lục Thị Mai Phương để mất bóng rồi. Giang Phi La. Pha lên bóng tốc độ của Giang Phi La. Rồi là một pha nỗ lực bóng của Giang Phi La bên phía Yên Sơn. Rất tiếc là do điều kiện sân trượt bóng ướt, Giang Phi La đã không thể đưa quả bóng vào chân của các đồng đội. Nguyễn Ngân. Pha phát bóng lên rất cao của Nguyễn Ngân. Pha xoay sở và tỉ đè của Oanh bên phía Yên Sơn. Có đến 2 cầu thủ Chiêm Hóa 1 áp sát Oanh trong pha bóng vừa rồi. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Tiếp tục sẽ là một quả đá biên nữa dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Chúng ta đang được theo dõi trận đấu đầu giải đấu năm nay, giải đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 Yên Sơn. Tỷ số đang tạm thời là 1-0 nghiêng về Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm. Dứt điểm. Pha dứt điểm rất căng của Chiêm Hóa 1. Vừa rồi là một pha cắt bóng thành công của Chiêm Hóa 1. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Với việc đang bị dẫn trước với tỷ số là 1-0 thì các cầu thủ Yên Sơn đang cần phải dồn lên tấn công để tìm kiếm bàn gỡ hòa.
Tiếp tục sẽ là quả đá biên nữa dành cho các cầu thủ chia hóa 1. Cầu thủ đội trưởng Nguyễn Ngân đang đứng trước bóng. Chúng ta có thể thấy cầu thủ đội trưởng bên phía chia hóa 1 có khả năng chơi bóng bằng 2 chân. Nguy hiểm. Pha đi bóng tốc độ của Oanh. Rất tiếc dành cho Yên Sơn trong pha bóng vừa rồi. Pha mở một tốc độ rất cao của Oanh. Rất tiếc là đã không thể vượt qua được hàng phòng ngự của Chiêm Hóa 1. Như vậy là Oanh đang bị đau và cần phải sự hỗ trợ của các huấn luyện viên. Trận đấu đã được tiếp tục. Oanh đã có thể đứng dậy thi đấu sau khi được sự chăm sóc của huấn luyện viên. Nguy hiểm. Phản công dành cho Chiêm Hóa 1. Thủy Tiên. Phá lắc bóng hay của Thủy Tiên. Mai Phương đang di chuyển. Vừa rồi là một pha cắt bóng tốt của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Rất may cho Yên Sơn là cầu thủ số 10 Lùi Thị Hoa đã kịp lùi về phòng ngự trong pha bóng phản công nhanh vừa rồi của Chiêm Hóa 1. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân. Bóng vẫn còn trong sân. Áp sát rất nhanh của Oanh. Nguyễn Ngân. Liên tiếp là những pha tranh chấp bóng thành công của Nguyễn Ngân. Nguyễn Ngân. Bóng vẫn còn. Bóng vẫn còn trong sân. Liên tiếp là những pha tranh chấp bóng cực gắt của hai đội ở khu vực giữa sân. Nỗ lực cứu bóng vừa rồi của Giang Thị La. Lục Thị Mai Phương. Vừa rồi Lục Thị Mai Phương đã phải phá bóng rất mạnh ra phía ngoài biên để giải vây cho đồng đội trong pha bóng vừa rồi. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Nguy hiểm. Nguyễn Ngân. Không, đó là Giang Phi La và Nguyễn Ngân. Sức và kinh nghiệm đang đối đầu nhau. Quả đá phạt góc dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Đá phạt góc thứ 3 Yên Sơn trong hiệp 2 ngày hôm nay. Nguy hiểm. Bóng vẫn còn. Bóng vẫn thuộc quyền kiểm soát của các cầu thủ Yên Sơn. Phá bóng tốt. Nguyễn Ngân rất khéo léo, pha xoay sở đầy kinh nghiệm của Nguyễn Ngân. Rất tiếc là Lục Thị Mai Phương đã không hiểu ý Nguyễn Ngân trong pha bóng vừa rồi. Như vậy là các cầu thủ Yên Sơn đang xin hội ý kỹ thuật trong hiệp 2 ngày hôm nay.
Ban tổ chức xin cảm ơn những nhà tài trợ vàng trong giải đấu năm nay, giải đấu bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Nhà tài trợ vàng máy tính Tiến Mạnh, nhà tài trợ Lê Hoàng, đại lý Hoàng Long, Hương Tươi và quảng cáo Vĩnh Cầu và các nhà tài trợ khác. Chúng ta cùng quay lại trận đấu ngày hôm nay. Hiệp 2 giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và các cầu thủ Yên Sơn. Tỷ số đang tạm thời là 1-0 nghiêng về các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Thời tiết hiện nay trên sân đang rất ủng hộ các cầu thủ nữ của chúng ta thi đấu. Pha cắt bóng tốt của cầu thủ bên phía Chiêm Hóa 1 Lục Thị Mai Phương. Tiếp tục là những pha cắt bóng của các cầu thủ giữa sân. Này, pha xoay sở bóng tốt của Thủy Tiên. Thủy Tiên không vào. Vừa rồi là một pha xoay bóng và nỗ lực dứt điểm tốt của Thủy Tiên, vẫn không chiến thắng được thủ môn Nguyễn Thị Hảo Huyền bên phía Yên Sơn. Thủ môn Nguyễn Hảo Huyền bên Yên Sơn đang thi đấu rất tập trung trong pha bóng vừa rồi. Sẽ là quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm, dứt điểm. Liên tiếp là những cú dứt điểm của các thủ Chiêm Hóa 1. Ném bóng lên rất cao dành cho đồng đội của Nguyễn Hảo Huyền. Bóng lại thuộc quyền kiểm soát của các thủ Chiêm Hóa 1. Rất khỏe. Thủy Tiên, dứt điểm. Vẫn là những pha lắc bóng quen thuộc của Thủy Tiên. Chúng ta có thể thấy Thủy Tiên là một cầu thủ có thể hình thể lực và khả năng kỹ thuật rất cao bên phía Chiêm Hóa 1. Sẽ là quả đá phạt góc dành cho cầu thủ Chiêm Hóa 1. Nguy hiểm. Đường chuyển rất khó chịu của Thủy Tiên dành cho đồng đội. Rất bình tĩnh. Nguy hiểm. Phản công. Không có pha phản công, vẫn là Thủy Tiên. Dứt điểm. Vừa rồi Oanh đã kịp lùi về hỗ trợ phòng ngự cho đồng đội trong pha bóng. Tiếp tục là quả đá biên, xin lỗi là quả phạt góc dành cho cầu thủ Chiêm Hóa 1. Như vậy là Nguyễn Hạo Uyên đang bị đau trong tình huống bóng vừa rồi. Chúng ta đang theo dõi trận đấu giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn. Tỷ số đang tạm thời là 1-0 nghiêng về các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Ngay sau khi trận đấu giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn kết thúc sẽ là trận đấu giữa các cầu thủ Chiêm Hóa 2 và Hàm Yên. Chúng ta đang được đón chào hàng nghìn cổ động viên đến sân vận động Chiêm Hóa để cùng xem và cổ vũ cho các cầu thủ nữ. Bóng vẫn còn rất khỏe. Pha tranh chấp bóng của Oanh và một cầu thủ bên phía Chiêm Hóa 1 đang phải lùi về rất sâu để hỗ trợ phòng ngự cho đồng đội. Nguy hiểm. Vừa rồi là một pha băng cắt và nỗ lực dứt điểm của một cầu thủ bên phía Chiêm Hóa 1. Sẽ là quả đá phạt dành cho Yên Sơn.
Như vậy là trọng tài xác định bóng đã chạm vào tay của một cầu thủ bên phía chấm bóng 1 sẽ là quả đá phạt từ cự ly rất xa dành cho các cầu thủ Yên Sơn. Nguy hiểm. Bóng vẫn còn trong sân. Vừa rồi là một pha nỗ lực cắt bóng của cầu thủ hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 1. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân. Rất tiếc Oanh đã không thể cắt bóng thành công trong pha bóng vừa rồi. Phản công dành cho Yên Sơn. Vừa rồi là một pha cắt bóng của Nguyễn Ngân. Pha tranh chấp bóng tốt của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Vừa rồi là pha cắt bóng hay của Nguyễn Ngân. Thủy Tiên. Pha xoay giờ bóng hay của Thủy Tiên. Thủy Tiên. Vừa rồi là một pha xoay sở và dứt điểm tốt của Thủy Tiên bên phía Chiêm Hóa 1. Dù đã bỏ lỡ rất nhiều cơ hội nhưng trong pha bóng vừa rồi Thủy Tiên đã tận dụng và thể hiện được bản lĩnh thi đấu của mình. Tỷ số được nâng lên 2-0 dành cho Chiêm Hóa 1. Như vậy là các cầu thủ Yên Sơn đã có sự thay đổi người. Sự thay đổi người thứ 3 trong trận đấu ngày hôm nay. Một cầu thủ của một đang bị đau, đó là Lục Thị Mai Phương. Lục Thị Mai Phương đang tỏ ra rất đau đớn ở trên sân. Ban tổ chức đề nghị các quý vị khán giả đứng sau biển quảng cáo không tì đè lên biển quảng cáo ạ. Một lần nữa ban tổ chức xin đề nghị các quý vị khán giả không tì đè lên biển quảng cáo, hạn chế tì đè lên biển quảng cáo ạ. Lục Thị Mai Phương phải cần sự hỗ trợ của các nhân viên y tế. Em đang tỏ ra rất đau đớn trên sân.
Lục Thị Mai Phương đã không thể tiếp tục thi đấu được nữa. Một đã có sự thay đổi người. Số 29 như vậy là Lục Thị Mai Phương đã phải ra ngoài sân. Thay vào đó là số 29 Thu Huyền. Trận đấu đang được tiếp tục. Rất hay, Thu Huyền. Vừa vào sân Thu Huyền đã có một đường đi bóng rất hay. Vẫn là Thu Huyền đang đứng trước bóng. Quả đá biên dành cho chiếc áo 1 Nguyễn Ngân. Có vẻ như chiếc áo 1 không muốn dừng lại ở tỷ số 2-0 trong trận đấu ngày hôm nay. Các cầu thủ nữ của chúng ta vẫn đang dồn lên để phản công dành cho Yên Sơn. Rất yêu. Vừa rồi là một pha nỗ lực đi bóng và dứt điểm của Giang Villa bên phía Yên Sơn. Rất tiếc cho Giang Villa đã có tới 2 đường lên bóng trong hiệp 2 ngày hôm nay. Nguyễn Ngân, Thu Huyền. Pha xoay sở của Thu Huyền. Pha cắt bóng thành công của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Rất tiếc trong pha bóng vừa rồi thì bóng đi hơi dài so với đà chạy của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Sẽ là quả phát bóng lên dành cho các cầu thủ chiếc áo 1. Thủy Tiên. Pha phối hợp của Thu Huyền và Thủy Tiên. Rất hay. Vẫn là những pha tranh chấp bóng cực gắt giữa các cầu thủ hai đội. Thu Huyền, cầu thủ mới vào sân. Bóng vẫn còn. Chúng ta có thể thấy mặt sân đang ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng chuyên môn của các cầu thủ. Trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên ngang. Quả phát bóng lên dành cho các cầu thủ chiếc áo 1. Chúng ta đang được theo dõi trận đấu thứ nhất của giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 giữa các cầu thủ chiếc áo 1 và Yên Sơn. Tỷ số vẫn đang tạm thời là 2-0 nghiêng về chiếc áo 1. Rất nguy hiểm. Pha dứt điểm của Nguyễn Oanh, số 15 bên phía Yên Sơn. Bóng vẫn còn. Rất nhanh. Thu Huyền. Tiếp tục là những pha cắt bóng ở giữa sân dành cho cả hai đội. Rất hay. Pha đỡ bước một tốt của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Quả đá biên dành cho chiếc áo 1. Tiếp tục là pha cắt bóng tốt của cầu thủ mới vào sân. Nguy hiểm. Bóng vẫn còn. Trọng tài xác định không có lỗi trong tình huống vừa rồi. Như vậy là Oanh bên phía các cầu thủ Yên Sơn đang bị đau. Có đến 4 phút bù giờ trong hiệp 2 ngày hôm nay dành cho cả hai đội. Oanh đang cần phải nhờ sự hỗ trợ của ban huấn luyện. Oanh đang tỏ ra rất đau đớn ở trên sân.
Rất tiếc cho Nguyễn Oanh. Ở trận đấu ngày hôm nay thì em chơi rất năng nổ trong màu áo của Yên Sơn. Liên tiếp là những pha cắt bóng và vào bóng rất gắt dành cho Oanh. Như vậy là Oanh đã có thể thi đấu được tiếp. Quả đá biên dành cho Chiêm Hóa 1. Pha phối hợp của Triệu Trường. Thủy Tiên. Pha qua người của Thủy Tiên. Các cầu thủ ở bên phía Yên Sơn đang bọc lót cho nhau là rất tốt. Nguyễn Ngân. Nguyễn Ngân rất khỏe. Cầu thủ đội trưởng bên phía phản công dành cho Yên Sơn. Oanh. Vẫn là Nguyễn Oanh bên phía Yên Sơn. Đồng đội đang di chuyển phía sau. William pha mở tốc độ và dứt điểm rất căng của Nguyễn Oanh bên phía. Rất tiếc cho Yên Sơn. Pha dứt điểm của Nguyễn Anh, bóng đi trúng vào người của thủ môn bên phía Chiêm Hóa 1. Quả đá phạt góc dành cho Yên Sơn. Nguy hiểm, dứt điểm. Pha dứt điểm cuối cùng là cầu thủ số 89 bên phía Yên Sơn. Rất tiếc bóng đi vót sát ngang. Các cầu thủ ở Yên Sơn đang dồn lên nhằm tìm kiếm bàn gỡ hòa trong nửa cuối hiệp đấu thứ hai ngày hôm nay. Rất hay. Bóng vẫn còn, xoay sở tốt. Đường chuyền hay. Rất may cho Chiêm Hóa 1, vừa rồi Nguyễn Ngân đang đấu rất tập trung. Triệu Trường. Tốc độ rất cao. Alo. Vừa rồi là một tình huống mở tốc độ, một đường chuyền rất căng dành cho đồng đội của Nguyễn Anh bên phía Yên Sơn. Rất tiếc là không có đồng đội nào lên hỗ trợ em trong tình huống vừa rồi. Bóng vẫn thuộc quyền kiểm soát của các thủ Yên Sơn. Yên Sơn phải phối hợp với nhau nhiều hơn trong những pha lên bóng của mình. Triệu Trường và Giang Phi La. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Bóng vẫn còn trong sân. Pha phối hợp của Triệu Trường và Nguyễn Ngân. Pha bóng rất mạnh của Nguyễn. Rất khỏe. Chúng ta có thể thấy cầu thủ đội trưởng bên phía Chiêm Hóa 1 có thể lực rất dồi dào. Nguy hiểm. Nguy hiểm, dứt điểm. Như vậy trong pha phòng ngự lấp bập của mình thì các cầu thủ Yên Sơn đã tận dụng rất tốt cơ hội của mình. Số 12 Giang Phi La đã ghi bàn thắng rút ngắn tỷ số xuống còn 1-2 dành cho Yên Sơn. Không phải Giang Phi La mà là Nguyễn Oanh là người vừa dứt điểm ghi bàn rút ngắn tỷ số cho Yên Sơn trong trận đấu ngày hôm nay. Chúng ta đang được theo dõi trận đấu rất kịch tính giữa Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn. Ở những giây phút cuối của trận đấu hiệp đấu thứ hai này, Yên Sơn đang dồn lên tấn công để tìm kiếm bàn gỡ hòa. Các cầu thủ Chiêm Hóa 1 cần phải thi đấu tập trung hơn. Thủy Tiên. Có đến 2 cầu thủ của Yên Sơn áp sát Thủy Tiên trong pha bóng vừa rồi. Phản công dành cho Yên Sơn. Pha cắt bóng tốt của Triệu Trường. Thủy Tiên. Liên tiếp là những pha phá bóng giải vây cho đồng đội của các thủ Chiêm Hóa 1. Giang Phi La rất khỏe. Pha che chắn hay của Giang Phi La. Vừa rồi là một pha che chắn bóng và dứt điểm của Giang Phi La bên phía Yên Sơn. Bóng vẫn còn. Nguyễn Oanh. Pha can thiệp của kịp thời của Triệu Trường và Nguyễn Ngân. Quả đá biên
dành cho Yên Sơn. Trận đấu kịch tính đến những giây phút cuối cùng. Bóng vẫn còn trọng tài. Như vậy là trọng tài cắt còi. Một cầu thủ bên phía một đang nằm sân đang tỏ ra rất đau đớn. Chúng ta đang được theo dõi trận nhất trong khuôn khổ nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 và lần đầu tiên huyện Chiêm Hóa vinh dự được đăng cai giải đấu năm nay. Trận đấu thứ nhất của giải năm nay đó là Chiêm Hóa 1 và Yên Sơn. Tỷ số đang tạm thời là 2-1 nghiêng về Chiêm Hóa 1. Những giây phút cuối cùng của trận đấu này đang rất kịch tính. Triệu Trường đã có thể đứng dậy thi đấu được tiếp. Quả đá biên dành cho Yên Sơn. Nguy hiểm. Vừa rồi là pha cắt bóng thành công của đội trưởng Nguyễn Ngân. Tiếp tục là quả đá biên nữa dành cho Yên Sơn. Cắt bóng tốt của Nguyễn Ngân. Yên Sơn đang phải dồn lên rất cao để tìm kiếm bàn gỡ hòa trong trận đấu ngày hôm nay, mở ra khoảng trống rất lớn ở đằng sau. Sẽ là con rào hai lưỡi trong đấu pháp này của Yên Sơn. Tiếp tục quả đá phạt góc nữa dành cho Yên Sơn. Nguy hiểm. Pha cắt bóng tốt tiếp tục là của Nguyễn Ngân. Nguyễn Ngân phản công dành cho Chiêm Hóa 1. Nguyễn Ngân vào Thủy Tiên. Rất tiếc trong tình huống cuối thì Thủy Tiên đã không để qua được cầu thủ hậu vệ bên phía Yên Sơn. Pha cắt bóng tốt của cầu thủ bên phía Yên Sơn. Pha cắt bóng tốt của Nguyễn Ngân. Quả đá biên dành cho các thủ Yên Sơn. Zafila đang đứng trước bóng. Đường chuyền rất căng của Zafila dành cho đồng đội. Bóng vẫn còn. Nguy hiểm. Thủ môn bên phía Chiêm Hóa 1 đang chơi rất tập trung. Như vậy là trọng tài đã thổi còi kết thúc trận đấu đầu tiên của giải đấu năm nay. Tỷ số được ấn định là 2-1 nghiêng về các cầu thủ Chiêm Hóa 1. Ngay sau khi trận đấu này kết thúc thì sẽ là trận đấu giữa các thủ Chiêm Hóa 2 và Hà Miên.